Xin chào tất cả các bạn. Lại là mình đây. Hôm nay mình cho các bạn biết là mình đã tạo ra một cái mới. Đó chính là Sai Linh Channel. Các bạn nhớ vô đăng ký kênh cho mình nha. Nhớ đó. Phải đăng ký kênh nha. Rồi còn kênh Chibi Mắm Channel thì là quay ở nhà này. Còn kênh Sai Linh Channel là quay ở siêu thị hoặc là tạp hóa, hay là ở ngoài á, ở ngoài. Còn ở Sai Linh là ở trong nhà nha. Rồi bye bye.